Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm clip đầu tiên nói về cái chuyên đề vật liệu trong Revit. Và cái clip này là mở đầu cho chuỗi clip kéo dài khoảng từ 2 đến 3 clip nói về gần như tất cả mọi thứ cơ bản và quan trọng nhất của cái phần vật liệu ở bên trong Revit. Những cái kiến thức về vật liệu thì mình cũng có nói ít nhiều thông qua những clip từ cơ bản cho đến triển khai ở trên kênh rồi. Tuy nhiên đây cái chuỗi video về clip này là cái chuỗi video coi như là một cái chuỗi hệ thống và chi tiết nhất về vật liệu ở trong cái phần mềm Revit, giúp cho những bạn mới học, mới tiếp cận với Revit, hoặc là những bạn đã sử dụng lâu rồi tuy nhiên chúng ta vẫn hiểu biết về vật liệu một cách mù mờ, thì chúng ta có một cái nhìn nó trực quan hơn về cái hệ thống vật liệu ở bên trong Revit. Và tất nhiên mình cũng nói luôn những cái chi tiết mình nói ở trong cái hệ thống vật liệu của Revit này, các bạn cũng có thể sử dụng nó để các bạn tiếp cận và sử dụng bất kỳ một hệ thống về quản lý, điều chỉnh và tạo vật liệu của bất kỳ một cái phần mềm 3D nào khác. Đó là cái mà kiến thức sẽ đến ở trong cái chuỗi video về vật liệu này. Và cái chuỗi video này nó cũng giống như là một cái chuỗi video mang tính chất là giải trí nhẹ nhàng, làm mềm mại bớt cái kênh Architect mà mình lập ra. Tại vì từ ngày mình lập kênh ra đến giờ thì cũng 1 năm rồi, và chủ yếu những cái vấn đề boss ở trên kênh thì xoay quanh những vấn đề về kỹ thuật nó tương đối là khô khan. Thì hôm nay thì đợt này chúng ta thông qua 2 đến 3 clip về vật liệu này thì cho những cái thông tin ở trên kênh nó mang chất mềm mại, nó nhẹ nhàng hơn với người xem. Rồi chúng ta đi vào cái nội dung chính của video clip đầu tiên. Thì đối với lại cái vật liệu Revit thì mình có list ra cái sườn nội dung như thế này, thì các bạn nhìn thấy nó khá là gạch đầu nhiều cái đề mục gạch đầu dòng mà nó tổ chức thành lớp lang thông tin như thế này cho các bạn. Thì hôm nay thì đầu tiên thì tổng quan một chút xíu về cái sơ đồ cây, mình tính nói chuyện với các bạn về vật liệu, thì để hiểu rõ về vật liệu trong Revit để các bạn có thể là tự tin khi sử dụng vật liệu trong Revit. Thì thứ nhất là về mặt tiếp cận, thì chúng ta phải thống nhất lại với nhau một số cái thông tin về mặt cơ bản. Tiếp cận như thế nào, sử dụng ra sao, và đến cái phần thông tin mà chắc là có nhiều bạn mong chờ nhất là tạo và điều chỉnh một cái vật liệu theo ý muốn của bạn như thế nào. Thì ở trong này thì chúng ta lại có rất là nhiều cái thông tin. Tuy nhiên là mình đã cố gắng mình hệ thống nó trở thành những thứ gì nó trực quan, nó tổng quan nhất dành cho các bạn. Cho nên là ở đây mình lướt cho các bạn xem cái sơ đồ cây mình đã tạo là sơ đồ cây về cái thông tin mình sẽ nói để cho các bạn nắm tình hình. Chúng ta sẽ đi qua những cái vấn đề gì. Thì ở trong cái clip đầu tiên này mình sẽ tập trung vào 2 cái nội dung cơ bản nhất. Đầu tiên nhất đó là về mặt tiếp cận và sử dụng, và cái tạo và điều chỉnh này sẽ dành cho 1 đến 2 clip ở phía sau cái clip này. Và chúng ta đi vào cái nội dung đầu tiên. Thì để về mặt tiếp cận vật liệu thì chúng ta sẽ có những cái nội dung sau. Thứ nhất đó là vị trí chúng ta có thể lấy được vật liệu ở đâu. Thì đối với lại một cái dự án Revit project như thế này, những bạn đã sử dụng lâu năm rồi hoặc là những bạn mới sử dụng, thì chúng ta có tổng cộng chúng ta có 3 nơi để chúng ta có thể tiếp cận đến cái bảng điều chỉnh vật liệu. Cái nơi thứ nhất và cái nơi quen thuộc nhất với các bạn đó là các bạn tiếp cận từ trong cái cấu trúc của một vật thể. Ví dụ chúng ta có một bức tường này, chúng ta vào trong edit type và chúng ta vào trong cái structure của nó, chúng ta vào trong edit và chúng ta sẽ có cái cột material ở đây, và chúng ta sẽ tiếp cận vào cái bảng điều chỉnh vật liệu ở đây. Thế đây là cái cách tiếp cận nó truyền thống và nó quen thuộc với hầu hết tất cả mọi người. Và chúng ta đây là cái bảng quản lý vật liệu. Cách tiếp cận thứ hai là chúng ta sẽ đến từ cái tab Manage của Revit, và trong tab Manage này các bạn tìm đến cái bảng, cái công cụ là Material. Đây là cái cách mà chúng ta mở luôn thẳng là cái bảng và quản lý vật liệu ở trong một cái dự án. Đây là cách tiếp cận thứ hai. Và cách tiếp cận thứ ba đó là các bạn sẽ vào trong tab Modify và các bạn sẽ tìm đến cái công cụ này nhỏ nhỏ ở đây, công cụ mang tên là Paint, tức là sơn lên một cái bề mặt nào đó, và chúng ta sẽ bấm vào cái công cụ Paint này, nó cũng ra cái bảng rút gọn của Material Browser, tức là cái bảng mà quản lý vật liệu trong toàn bộ cái dự án của chúng ta ở trong này. Thì đây là về cách tiếp cận, chúng ta có 3 vị trí có thể tìm được. Cái thứ hai đó là về mặt giao diện của cái bảng quản lý vật liệu, thì chúng ta sẽ có những cái thông tin sau cần phổ biến. Thứ nhất, đây là cái bảng quản lý vật liệu ở trong Revit. Thì trong cái bảng này khi mà các bạn mở ra thì trong cái khoang đầu tiên này, đây là cái khoang mà nó chứa tất cả những cái vật liệu
có ở trong đang sử dụng ở bên trong dự án mà đang vẽ của bạn, tức là những cái vật thể bên ngoài này nó đang có những vật liệu gì thì ở trong này cái bảng vật liệu nó có. Đồng thời ngoài ra nó sẽ có khi các bạn mở ra lần đầu tiên, đây là mình tạo một cái dự án mới hoàn toàn nha, chưa có tác động gì vào về vật liệu hết, để cho chúng ta có cái nhìn nó công bằng nhất, tức là chúng ta không sử dụng những dự án mà đang có. Ngoài những cái vật liệu mà những vật thể ở trong dự án nó đang có ở đây ra thì nó có một số vật liệu mặc định, nó mang tên là default, nó sẽ nằm đây. Default những cái vật liệu mặc định của Revit nó tự tạo sẵn, nó nằm sẵn ở trong này. Thì đây là cái khung đầu tiên, tức là những cái vật liệu có sẵn ở trong cái khung làm việc của dự án của chúng ta. Cái khoang thứ hai là cái khoang ở bên cạnh này, và có một số bạn khi mới mở lên thì không thấy được cái khoang này. Nếu như bạn nào không thấy thì các bạn để ý là trong cái bảng material này nó có một cái mũi tên này. Ở đây các bạn bấm vào đây thì nó sẽ thu lại, các bạn mở ra thì nó sẽ mở ra. Thì đây cái khoang này nó gọi là cái khoang điều chỉnh vật liệu, hay còn gọi là material editor. Editor trong cái chữ edit là điều chỉnh đấy, material là trong chữ vật liệu. Thì trong cái material editor này nó sẽ chứa toàn bộ những cái thông tin liên quan đến một loại vật liệu. Ví dụ như các bạn lựa chọn một cái vật liệu ở đây, thì tất cả những cái thông tin liên quan đến vật liệu này nó sẽ hiển thị bên này, bao gồm những cái thông tin như thế này. Và những cái thông tin này thì chúng ta quen chỉnh ở trong những clip trước, đó là cái thông số appearance này. Đó là cái giao diện. Cái khoang thứ ba đó là cái khoang ở bên dưới này, và cái khoang này nó gọi là material library, hay còn gọi là cái khung cửa sổ để quản lý cái thư viện vật liệu của bạn. Cái thư viện này nó sẽ bao gồm những thư viện sau. Thứ nhất, thư viện nó cài thư viện vật liệu, và tất cả các loại vật liệu mà có sẵn của phần mềm Autodesk các bạn cài cùng với phần mềm khi có. Và ngoài ra nó có những cái thư viện mà các bạn có thể là tìm thấy và download từ các cái nguồn nào đó khác, hoặc là lấy được từ những cái nguồn nào đó khác, hoặc được chia sẻ lại, hoặc là tự các bạn tạo ra, các bạn lưu lại, thì nó quản lý ở trong cái khung ở bên dưới này, đó là Material Library. Và trong cái khung này thì khi mà các bạn bấm vào cái mục sổ ra thì nó sẽ quản lý các bạn dựa vào hai cái. Thứ nhất là favorite, tức là những cái vật liệu mà các bạn đã rất là yêu thích và các bạn cho nó một cái dấu tích về ưa thích thì nó sẽ quản lý trong này. Còn không thì nó cái thư viện AEC Material này nó sẽ là những cái vật liệu mà đi kèm với lại Revit khi mà các bạn mới cài Revit đầy đủ tất cả những thông số khác nhau, thì cái này gọi là cái khung quản lý những cái loại thư viện. Ngoài ra thì các bạn có thể là đưa những cái thư viện của các bạn đã tạo ra từ những dự án trước, các bạn lưu lại, các bạn đưa vào trong này để các bạn quản lý. Thì đó là những cái nội dung sẽ đến sau ở trong cái series clip về vật liệu này. Kế tiếp ở bên dưới này chúng ta có 3 cái nút công cụ nhỏ nhỏ. Nút công cụ thứ nhất đó là để giúp chúng ta làm cái gì? Chúng ta thứ nhất là cái công cụ này để giúp chúng ta là Open Existing Library, tức là các bạn đã có một cái thư viện, các bạn đã làm sẵn, lưu sẵn ở đâu đó trên máy, các bạn muốn đưa nó vào thì các bạn sẽ bật cái này. Hai là Create New Library, tức là các bạn sẽ tạo mới một cái thư viện vật liệu. Đây là nút công cụ thứ nhất. Nút công cụ thứ hai ở đây thì nó sẽ có cái công cụ là thứ nhất đó là giúp cho chúng ta tạo ra một cái loại vật liệu mới, hoặc là cái thứ hai là các bạn sẽ, nếu như các bạn chọn một vật liệu ở đây thì nó sẽ sáng thêm cái ô là Duplicate Selected Material ở đây, tức là chúng ta sẽ nhân đôi cái vật liệu sẵn có ở đây lên để chúng ta điều chỉnh. Nó giống như là khi các bạn kích chuột phải trong một cái loại vật liệu này, các bạn chọn là Duplicate hoặc là Edit hoặc là Rename hoặc là Delete hoặc là Add to Favorite chẳng hạn như thế, thì đó là cái nút công cụ thứ hai. Và cái nút công cụ thứ ba đó là mở cái bảng Asset Browser. Cái từ đây là cái thuật ngữ mới ở trong Revit nó có, mà trong những cái phần mềm về diễn họa 3D khác nó không có cái chữ này, nó gọi là Asset Browser. Và khi các bạn bấm vào cái nút này, các bạn mở ra thì các bạn mới đầu các bạn mở ra thì các bạn cũng cứ nghĩ như đây là các loại vật liệu nó có sẵn, thì chính xác nó là những cái vật liệu có sẵn khi đi kèm với cài kèm với lại Revit. Nhưng mà cái cách sử dụng chuẩn của nó thì không phải là chúng ta lấy từ đây chúng ta bỏ vào trong này chúng ta chỉnh luôn, mà nó sẽ đi qua, nó gọi là Asset Browser, nó sẽ đi qua cái con đường, cái kênh là appearance của một cái vật liệu, thì sang cái phần chỉnh vật liệu mình sẽ hướng dẫn các bạn về cái open cái Asset Browser. Và cái này các bạn hiểu nôm na nó là thư viện template cho các loại vật liệu khác nhau. Template tức là cái thư viện mẫu để cho các cái chủng loại vật liệu khác nhau, thì cái này nó gọi là Asset Browser. Các bạn nhớ cái từ này nha. Cái này là cái template, và hiểu nôm na là cái template hay là cái file mẫu cho các loại vật liệu khác nhau để chúng ta có thể tùy chỉnh. Thì đó là cái khung cửa sổ và những nút công cụ ở dưới này. Rồi bên này là những cái về điều chỉnh một cái loại vật liệu, thì đó là cái nội dung thứ hai, tức là giao diện của một cái bảng vật liệu nó sẽ có những cái gì.
Cái nội dung thứ ba đó là các lớp thông tin chính liên quan đến một loại vật liệu. Thì bây giờ đối với lại một cái loại vật liệu thì chúng ta sẽ có những lớp thông tin như sau. Ví dụ như mà mình kích vào một cái vật liệu như thế này. Đây là một cái vật liệu ceramic tile. Thì một cái vật liệu mà khi mà đầy đủ tất cả các lớp thông tin thì nó sẽ, đây được gọi là các cái lớp thông tin. Lớp thông tin của một loại vật liệu bao gồm cái gì? Thứ nhất là identity ở đây. Đây là những cái thông số liên quan đến tên gọi của vật liệu, mô tả của vật liệu, cái hãng cung cấp cái loại vật liệu này. Tức là những cái thông tin này nó sẽ xuất hiện ở trong bảng thống kê về vật liệu của bạn khi các bạn nhập đầy đủ thông tin vào đây, giá cả rồi model hoặc là cái mã keynote hoặc mã mác của nó. Nên là nó phục vụ cho công tác thống kê vật liệu trong một dự án. Đây là thông tin trong identity. Cái lớp thông tin thứ hai là lớp thông tin về graphic, tức là cái lớp thông tin mà nó liên quan đến hiển thị ở bên trong bản vẽ triển khai kỹ thuật của các bạn. Thì những cái phần này chúng ta đã tiếp xúc khá là nhiều thông qua những nội dung đấy ở trên kênh, và những bạn mà đang triển khai hoặc là sử dụng triển khai thì thông thường chúng ta tác động đến đây là nhiều. Graphic là phục vụ cho cái hệ thống bản vẽ kỹ thuật. Appearance, đến lúc này những bạn nào mà quan tâm đến cái giai đoạn mà trình bày thẩm mỹ và hình ảnh thực tế của công trình thì chúng ta sẽ tác động vào cái kênh này nhiều. Cái đây là cái hiện thực của cái vật liệu này khi chúng ta áp vào trong vật thể và chúng ta render hay chúng ta xuất hình ảnh chi tiết ra bên ngoài thì nó sẽ là cái kênh này. Chúng ta sẽ tác động vào đây tất cả những gì liên quan đến hoa văn, độ bóng, mượt, độ gồ ghề, độ phát sáng của nó thì chúng ta sẽ chỉnh ở trong appearance này. Hai cái thẻ thông tin có vật liệu có vật liệu không. Hai cái thẻ cuối này là physical, đó là cái thuộc tính vật lý của cái vật liệu, và cái thermal là cái khả năng cách nhiệt của cái thuộc tính về tính cách nhiệt, cách ẩm của vật liệu. Thì chúng ta sẽ tìm thấy ở trong hai cái tab này. Hai cái tab này thì có vật liệu có vật liệu không. Hai cái tab này thì thông thường nó sẽ tác động đến những cái kênh về khảo sát về khả năng chịu lực, cũng như là khảo sát về cái tương tác về nhiệt, về ẩm của công trình. Cho nên chúng ta cũng ít phải tác động vào trong này. Chúng ta thường lấy form mẫu sẵn, những cái vật liệu đó có quy chuẩn sẵn về những cái tính năng này chúng ta làm vào đây. Chủ yếu là chúng ta sẽ tác động vào đây. Tất nhiên là trong quá trình mà trong series video này mình cũng sẽ nói tiếp về hai cái này một cách tổng quan nhất và cơ bản nhất cho những các bạn mới sử dụng, các bạn có kiến thức nền tảng. Thì đó là các cái lớp thông tin của một loại vật liệu như vậy đầy đủ. Chúng ta có 5 cái. Thông thường chúng ta sẽ gặp 3 cái đầu, 2 cái sau thì lúc có lúc không, tùy theo từng loại vật liệu nhé. Ví dụ như vật liệu này air đi, không khí, hoặc là đây cái vật liệu này chúng ta lại không có cái phần physical chẳng hạn như vậy, hoặc là cái vật liệu này chúng ta lại không có cái phần thermal và cả physical chẳng hạn như thế. Có những vật liệu có những vật liệu không. Rồi cái thứ tư ở trong cái nội dung đầu tiên đó là các thao tác quan trọng của một người khi sử dụng cái bảng vật liệu này và đưa vật liệu vào trong. Cần nhớ đó là ở đây mình có tóm tắt lại hai cái thao tác quan trọng. Thao tác thứ nhất đó là duplicate material, và cái thao tác thứ hai là access. Duplicate access có nghĩa là sao? Khi các bạn muốn tạo một cái vật liệu mới, đối với những bạn mà tạo vật liệu mới, ví dụ chúng ta tạo create new material thì không sao nha, không có vấn đề gì. Nhưng mà nếu như các bạn vật liệu mới của các bạn tạo ra từ một cái vật liệu sẵn có, ví dụ các bạn muốn tạo một cái sàn gỗ, và cái sàn gỗ nó cũng na ná như là cái sàn, nó cũng tương tự như cái sàn gốc của Revit là flooring, là cái sàn gỗ sồi này chẳng hạn. Thì chúng ta làm cái gì? Chúng ta kích chuột phải, thao tác chuẩn của chúng ta trước khi chúng ta sử dụng nó thì chúng ta phải kích chuột phải nó, phải duplicate lên thành một loại vật liệu mới, tức là nhân đôi lên đấy, gọi là copy ra, và chúng ta sẽ đặt tên mới cho nó. Ví dụ như là sàn gỗ, đây là sàn gỗ số 1 chẳng hạn như vậy. Đó là thao tác đầu tiên, đó là chúng ta sẽ phải có duplicate lên và đặt tên lại mới hoàn toàn theo cái quản lý của chúng ta, là sàn gỗ số 1. Thì trong những cái clip mà mình hướng dẫn cho các bạn triển khai đấy để quản lý vật liệu cho nó dễ hơn, đồng thời có sự xuyên suốt qua các dự án, thì mình thường hướng dẫn các bạn là khi các bạn duplicate lên thì các bạn đổi tên cho nó. Duplicate lên thì các bạn giữ lại cái tiền tố đầu tiên, còn ở đây thì mình làm tắt luôn cho nó nhanh, để cho chúng ta có cái nhìn trực quan là về cái việc đổi tên duplicate, thao tác đầu tiên. Cái thao tác thứ hai đó là các bạn sau khi các bạn tạo ra cái vật liệu này rồi, để cho việc điều chỉnh những cái thông tin về cái hiển thị, về cái tester, cái mác vào đây nó không ảnh hưởng đến cái vật liệu cũ của chúng ta, thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác quan trọng nữa. Đó là các bạn vào trong cái sàn gỗ số 1 này và các bạn sẽ bấm vào cái nút này, đó là duplicate access, tức là nhân đôi lên cái bảng mà thông tin về
appearance lên thành một cái loại mới. Ví dụ như cái loại này, cái tên của nó đang là cái loại gỗ như thế này, các bạn sẽ về Asset lên, Duplicate lên, lúc này nó sẽ tự động nhảy sang cái số 1 đó. Và cái này lúc này nó mới độc lập với cái vật liệu cũ. Cái này giải đáp cho câu hỏi mà những bạn mới sử dụng các bạn hay gặp phải là tại vì sao mình duplicate một cái vật liệu lên, mình vào mình chỉnh cái map ở trong này thì cái vật liệu gốc nó cũng chỉnh theo, làm cách nào để tách ra. Thì đây là cái thao tác quan trọng cần nhớ. Và lúc này các bạn có thể đặt tên lại cho nó về cái access này, tức là về cái hiển thị vật liệu này ở trong này. Thì cái thông tin cụ thể ở đây thì sang cái phần chỉnh mình sẽ hướng dẫn kỹ hơn. Ở đây là mình nói đó là hai cái thao tác quan trọng nhất mà các bạn cần phải biết, đó là duplicate material và duplicate access. Đó là hai cái các bạn phải làm ngay khi mà các bạn tạo vật liệu mới từ những vật liệu mà đã có. Đó là cái phần nội dung đầu tiên. Rồi phần nội dung thứ hai đó là về cách sử dụng cái vật liệu ở trong dự án Revit như thế nào. Thì ở đây chúng ta có tổng cộng 3 cách sử dụng vật liệu ở trong một dự án Revit. Cách sử dụng cơ bản nhất như mình đã nói ở đầu clip, đó là các bạn sẽ áp nó vào trong cái cấu trúc của cái vật liệu, của cái vật thể. Mình xin lỗi, ví dụ các bạn có những cái lớp cấu trúc như thế này và các bạn muốn các lớp này nó có cấu tạo như thế nào thì các bạn sẽ áp vật liệu vào trong này. Đối với cái thủ thuật áp thì các bạn mở bảng vật liệu lên và các bạn điều chỉnh, thì các bạn đưa nó vào như các cái thao tác bình thường khác. Ở đây có một cái lưu ý quan trọng nữa, nếu như các bạn không để ý thì chúng ta có một cái cách áp vật liệu khác nó cũng nhanh hơn. Tức là ví dụ mình để tránh ảnh hưởng đến cái loại tường gốc, mình duplicate cái tường này lên. Ví dụ mình muốn các cái lớp bên dưới này nó cũng là lớp gạch thì có một cái cách làm rất là nhanh, các bạn không phải mở lên nữa, các bạn chỉ việc là bôi đen hết tất cả cái chữ này, các bạn bấm tổ hợp phím là Ctrl C, nó giống như copy một cái đoạn text vậy. Và các bạn muốn thay đổi cái lớp này, ví dụ như các bạn muốn thay đổi cái lớp vật liệu này sang cái loại gạch như thế này thì các bạn chỉ việc bấm Ctrl V vào đây là xong. Là coi như các bạn đã làm xong, các bạn không cần phải mở cái này nữa. Thì đó là một cái thao tác nho nhỏ cũng rất là nhanh giúp cho các bạn. Hoặc là các bạn có thể là giữ nguyên cái Ctrl C đó và các bạn đi sang một cái loại tường khác, chẳng hạn như cái loại tường này, và các bạn vào trong này các bạn edit type. Ví dụ như cái loại này chúng ta thay đổi cái mặt này sang Brick Common chẳng hạn, đấy các bạn chỉ việc Ctrl V nó vào trong vị trí là xong. Các bạn thấy chúng ta đã thay đổi một lớp vật liệu rất là nhanh, chúng ta không phải bật cái bảng kia lên nữa khá là lâu. Thì đó là cách sử dụng thứ nhất, cách sử dụng vật liệu thứ nhất. Cách sử dụng vật liệu thứ hai đó là cách sử dụng vật liệu thông qua con đường là pen, công cụ pen là sơn phết. Thì nó có trong này nó có hai cái là sơn trực tiếp lên và sơn một cái vùng nhỏ ở trong cái đối tượng. Thì cách làm như sau. Thứ nhất là các bạn muốn sơn lên thì các bạn vào trong Modify, các bạn chọn công cụ sơn. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cái vật liệu, các bạn sẽ chọn cái vật liệu mà các bạn muốn sơn vào. Ví dụ như các bạn muốn cái bề mặt này không còn là gạch nữa mà các bạn muốn cái bề mặt này nó là ví dụ áp một cái loại như loại vật liệu gỗ như thế này. Sau khi các bạn chọn cái vật liệu này xong thì các bạn chỉ việc là đưa con trỏ chuột ở đây, nó sẽ có cái ký hiệu này và vào đúng cái bề mặt các bạn muốn sơn, ví dụ mặt này hay mặt này. Ví dụ mình sơn một cái mặt này thì các bạn sẽ thấy một cái chuyện đó là cái màu sơn nó hiển thị ở đây là đây là cái gỗ. Tuy nhiên đối với lại cái cách làm này thì làm gì? Nó sẽ chỉ thay đổi hiển thị về bề mặt của vật liệu, tức là cái bề mặt này nó hiển thị sang cái là sàn gỗ. Tuy nhiên trong cái cấu trúc của cái vật thể này thì cái bề mặt này nó không phải là gỗ nha, nó vẫn giữ nguyên cái cấu trúc mà các bạn đã khai báo ở trong này. Nó vẫn là Brick Common này, cái lớp mà số 1 này ban nãy chúng ta mới thay đổi sang Brick Common là xây gạch đó, và nó vẫn giữ nguyên nha. Nó chỉ thay đổi hiển thị bề mặt thôi. Cho nên cái công cụ pen này chỉ dùng khi mà các bạn muốn thay đổi nhanh, thử xem là chỗ này nó sẽ như thế nào. Hoặc là có những trường hợp như sau mình cũng hay sử dụng, đó là các bạn có cái vật liệu mà sơn tường hay sơn nước ấy. Thì sơn tường thì các bạn chỉ cần tạo cái lớp vữa tô, mang vật liệu là vữa tô, và tất nhiên là cái màu chúng ta cũng không quan trọng lắm. Khi mà chúng ta đi vào trong cái hoàn thiện, ví dụ các bạn muốn ra một cái bảng phối cảnh mặt đứng, các bạn muốn ra phối cảnh một cái phòng
trong phòng, trong mặt đứng có những cái mảng tường cùng là vữa trát như nhau nhưng mà chỉ khác về màu sơn, thì các bạn có thể chỉnh những cái vật liệu có màu sơn khác nhau, các bạn sơn lên trên. Và đối với những vật liệu mà dạng sơn như thế này, PT này, khi các bạn thống kê thì các bạn chỉ thống kê được cái diện tích sơn nha. Các bạn sẽ thống kê được cái diện tích nào, những cái diện tích nào các bạn đã dùng PT, dùng cái vật liệu này, nên nó sẽ hiển thị ở trong các bảng thống kê về sơn. Tuy nhiên nhắc lại lần nữa, nó không thay đổi cấu trúc của vật thể. Cấu trúc của vật thể chỗ này vẫn là cái lớp vật liệu này vẫn là cái lớp vật liệu về xây gạch. Rồi, cái thao tác thứ hai đó là chúng ta split và pen, tức là chúng ta trên một mảng tường. Nghĩa là sao? Trên một mảng tường này chúng ta phối hợp nhiều loại vật liệu với nhau. Chúng ta có một cái công cụ nữa đối với Revit, ở trong tab modify ở phía trên cái pen này chúng ta có một công cụ là split face này. Cái split face này thì sử dụng rất là dễ dàng. Các bạn kích chọn vào đây, các bạn chọn cái bề mặt này, một cái bề mặt là các bạn muốn chia ra, và sau đó thì các bạn sẽ vẽ những cái đường biên soạn thêm cái bề mặt này. Đây. Và khi mà các bạn dùng công cụ này thì có một cái lưu ý quan trọng đối với các bạn là một lần thì các bạn chỉ chia ra được một lần thao tác, các bạn chỉ chia được một bề mặt thành hai bề mặt khác nhau. Nếu các bạn muốn kết hợp, ví dụ đây một cái mảng vật liệu khác, đây một cái mảng vật liệu khác, các bạn muốn vẽ luôn một lần thì Revit cũng không cho các bạn làm cái chuyện đó nhé, nó sẽ báo lỗi các bạn là không được nha. Và một lần chúng ta chỉ chia được ra hai mảng thôi. Như vậy thì chúng ta lại continue, chúng ta xóa cái này đi. Chúng ta bấm finish, một lần chúng ta sẽ chia được hai mảng. Như các bạn muốn chia, bây giờ tiếp tục các bạn muốn chia thêm mảng nữa thì các bạn lại dùng công cụ là một lần nữa, và các bạn sẽ sau lần này, lần thứ hai các bạn chia ra thì các bạn sẽ lại chia ra thêm một mảng ở đây nữa chẳng hạn như thế, và bấm finish thì lúc này thì được nha. Các bạn sẽ một lần sẽ chia được làm thành hai mảng thôi. Như vậy trên cái mảng tường này nó có 3 loại vật liệu khác nhau. Lúc này chúng ta dùng công cụ pen nha. Mỗi cái mảng này chúng ta sẽ cho một cái vật liệu khác. Ví dụ chỗ này chúng ta cho một cái vật liệu khác, và chỗ này chúng ta cho một cái vật liệu khác chẳng hạn như vậy, thì chúng ta sẽ có được là dùng công cụ pen chúng ta thay đổi được cái vật liệu như thế này. Thì đây là cái cách sử dụng thứ hai đối với pen. Cách sử dụng vật liệu thứ ba nó liên quan đến một loại vật liệu đặc biệt, nó không nằm ở trong bảng material, đó là vật liệu dạng decal, tức là vật liệu dạng dán. Vật liệu decal này được sử dụng làm cái gì? Ví dụ như các bạn có những cái khung tranh treo ở trên tường thì tất nhiên là các bạn sẽ không có chỉnh cái vật liệu, mỗi vật liệu là một cái mặt tranh khác nhau, mà các bạn sẽ dùng cái vật liệu decal này các bạn dán lên, nó giống như một cái miếng dán lên một cái bề mặt các bạn mong muốn. Hay là các bạn muốn có cái tivi ở trong cái nội thất của mình nó hiển thị những cái màn hình đang chiếu hình ảnh này phim kia chẳng hạn, các bạn sẽ dùng cái vật liệu decal, tức là một cái miếng dán lên. Thì trong cái decal này nó sẽ không, nhắc lại lần nữa, cái vật liệu decal này nó sẽ không có nằm ở trong chịu sự quản lý của material này, mà nó sẽ nằm ở chỗ này, nó sẽ nằm ở cái mục insert. Và các bạn thấy có công cụ decal ở đây. Decal ở đây thì khi các bạn sổ công cụ, cái nút công cụ đây nó sẽ có hai cái. Thứ nhất là cái decal type, nó giống như là cái quản lý những cái vật liệu decal các bạn tạo ra. Ví dụ mình tạo ra nhanh một cái decal ở đây, màn hình TV đây, và mình sẽ ở bên này nó có bảng setting, nó sẽ cho mình sẽ làm một số setting cơ bản nha, còn những setting chuyên sâu thì sang cái phần sau mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết hơn. Ví dụ như chỗ này mình sẽ đưa một cái map vào, nó sẽ hỏi các bạn là sẽ đưa một cái map vào đó vào đây không, như thế này chẳng hạn, mình muốn đưa một cái map này vào. Và tất nhiên để quản lý nó tốt hơn thì chúng ta nên nhìn thumbnail ở bên này, đó là những cái gì mà hiển thị chính xác nhất nó sẽ nằm ở bên này. Bên này chúng ta chỉ xem được chỗ này là cái map, review cái map này thôi. Ví dụ các bạn muốn sáng hơn hay là tối hơn thì các bạn sẽ nhập vào con số ở đây, các bạn sẽ thấy này, nhìn lên đây nó sáng hơn chẳng hạn như thế. Các bạn muốn có độ bóng hay không thì chỉnh vào đây, các bạn muốn nó trong suốt hay không thì các bạn chỉnh vào đây. Màn hình TV thì thông thường là để là matte, tức là nó không có cái độ sáng bóng ở trên bề mặt lắm. Và chúng ta ví dụ như độ phát sáng của màn hình thì chúng ta lựa chọn, ví dụ màn hình LED thì chúng ta chọn là màn hình LED ở đây chẳng hạn như thế, và chúng ta sẽ cho cái độ sáng nó giảm xuống như vậy. Nếu như các bạn cảm thấy cái hình này nó quá sáng. Một số cái thông tin khác, ví dụ như là chúng ta không có cần phải bum thì chúng ta bỏ đi, chúng ta bấm OK. Sau khi chúng ta có một cái loại vật liệu như thế rồi thì cái thao tác thứ hai các bạn sẽ place cái decal lên trên cái miếng dán, lên trên một bề mặt. Ví dụ như mình để một cái miếng dán lên trên cái khung này, đây mình để lên đây một miếng, rồi các bạn thích dán nhiều chỗ thì tùy nha. Ví dụ các bạn để đây một miếng nữa rồi chẳng hạn như thế. Và những cái miếng dán này sau khi mà các bạn làm xong đó thì nó sẽ, các bạn có điều chỉnh được cái kích thước của nó.
cho nó vừa ý. Các bạn tất nhiên khi điều chỉnh kích thước thì cái tỷ lệ của cái hình gốc, cái hình mà chúng ta làm mẫu dán nó sẽ giữ nguyên, và tất nhiên là đây là những cái miếng decal mà chúng ta đã dán vào, nhưng mà làm sao để chúng ta nhìn thấy được nó ở trong cái khung nhìn review. Tất nhiên là các bạn sẽ phải dùng thêm một cái bổ trợ. Ví dụ các bạn render bằng cái phần mềm mà quen thuộc nhất đối với những người sử dụng Revit, đó là Enscape chẳng hạn, thì các bạn khởi động nó lên. Thì sau khi chúng ta khởi động Enscape lên thì chúng ta nhìn thử, chúng ta thấy đây là những cái miếng decal mà chúng ta đã dán vào trong cái khung nhìn này. Tất cả mọi thứ nó sẽ như thế này nhé. Thì đó là cái cách mà sử dụng thứ ba của vật liệu. Chủ yếu là đối với vật liệu thông thường thì chúng ta sử dụng hai cách đầu, còn cái loại thứ ba thì chúng ta dành cho những vật liệu ở vị trí đặc biệt như mình đã nói trước. Thì đó cũng là cái nội dung cuối cùng của video đầu tiên về cái chuyên đề vật liệu này. Video xin phép được kết thúc ở đây. Chúc mọi người thực hành tốt nhé, và hẹn gặp lại mọi người ở trong các video sau về vật liệu. Và chúng ta sẽ đi vào những video sau, chúng ta sẽ đi vào những cái nội dung tạo và điều chỉnh một cái vật liệu theo ý muốn của bản thân, nó sẽ gồm những cái bước như thế nào. Xin chào và hẹn gặp lại.